I'm Susan Shan. Viruses that hide in the brain might influence Alzheimer's disease. That is what researchers say in a new study that is expected to restart debate about what causes the brain wasting disease. Cái virus mà đang lẩn trốn trong não thì có thể có liên quan đến cái bệnh Alzheimer, và cái điều phát hiện này thì đã làm dấy lên lại cái sự tranh luận, làm cái sự tranh luận một lần nữa dậy sóng về liệu virus thì có liên quan đến cái bệnh hủy hoại não hay không. Não tạng. Cái này là có thể tái khởi động, tái kích hoạt cái cuộc tranh luận, có thể thôi chưa chắc chắn về những nguyên nhân gây nên cái bệnh hủy hoại não này. However, the findings do not prove viruses cause Alzheimer's. They also do not suggest that it can be passed from one person to another. Cái virus này thì tuy nhiên là cái virus này không được chứng minh là gây đến cái bệnh Alzheimer, và vì vậy mà nó không thể dẫn đến cái việc lây lan từ người này sang người khác. Cái nghiên cứu này cũng không chứng minh, cũng không gợi ý rằng virus có thể lan truyền từ người sang người khác. A team led by researchers at New York's Mount Sinai Health System found that some viruses affect genes involved in Alzheimer's. Among those genes are two very common herpes viruses. Ok, thế mời Mike tiếp. Trong một cái đội ngũ được dẫn dắt bởi cái trường New York này thì đã phát hiện ra là có một số virus liên quan đến bệnh sinh của Alzheimer, và trong cái số gen này thì có gen liên quan đến virus rất là phổ biến như virus HF. The idea that infections earlier in life might somehow begin the process of getting Alzheimer's years later has been discussed for years, but the theory that Alzheimer's starts from sticky plaques that clog the brain has had more support. Một số cái ý kiến rằng là những cái virus này ở cái thời thơ ấu thì có thể dẫn đến phát triển bệnh Alzheimer sau này. Tuy nhiên thì cái giả thuyết rằng một số các cái mảng bám bị dính lại ở chặn não, chặn trong não thì được ủng hộ nhiều hơn. Ok, chỉ rất tốt. The study released Thursday has some specialists saying it is time to look more closely at viruses. This is because of the failure of attempts to prevent the plaques. Cái nghiên cứu này nghiên cứu này liên quan cần đến rất là nhiều nhà chuyên gia, và những chuyên gia này cho rằng là đã đến lúc mà phải nghiên cứu kỹ hơn về virus. Bởi vì là chúng ta đã không thể hiện tại vẫn không thể ngăn chặn được những cái mảng bám này phát triển. Dr. John Morris directs the Alzheimer's Research Center at Washington University School of Medicine in St. Louis. He said, "With an illness this terrible, we cannot afford to dismiss all scientific possibilities." Morris was not involved in the new research. Cái ông Morris là cái chỉ huy của cái đại học, chỉ huy trong cái nghiên cứu cái đại học Lotus Medicine này, Washington này, thì nói rằng đây là một cái bệnh đặc biệt kinh khủng mà chúng ta không thể bỏ qua bất cứ cái nghiên cứu, cái khả năng khoa học nào được ghi nhận. Tuy nhiên thì cái ông này thì không nằm trong cái nghiên cứu của ông Moore. Dr. Rudolf Tonzi
is an Alzheimer's specialist at Massachusetts General Hospital. He said the study also agrees with growing evidence that the brain's ability to defend itself against viruses may be riskier than an actual infection. Bruno này thì là một chuyên gia của bệnh Alzheimer ở trường đại học Massachusetts, thì cũng đồng ý rằng thì hiện tại đã có những bằng chứng mạnh mẽ hơn về việc về bộ não có thể tự bảo vệ trước một số loại virus. Hoặc là ở đây cái khả năng tự bảo vệ của não thì có thể là sẽ kém hơn khi mà nhiễm virus thật. Actual infection. Tanzi was not involved in the recent study, but has performed related experiments with Dr. Robert Moir of Harvard. Their research has shown that sticky beta amyloid plaque captures germs by completely surrounding them. The researchers say that is why the plaque starts forming in the brain. Cái ông Robert Moir thì ông đang nghiên cứu nhưng ông có liên quan đến cái thí nghiệm của ai đó rằng với cái ông nào đó rằng là cái mảng bám sticking, cái mảng bám beta amyloid, beta amyloid này thì bắt các vi sinh vật, tức là surrounding, cách bao vây, bắt các vi sinh vật bằng cách là bao vây chúng vào trong cái mảng bám này. Yes. That is why the plaque start forming in the brain. Đấy là lý do tại sao các mảng bám này hình thành trong não. The question remained, okay, in the Alzheimer brain, what are the microbes that matter? What are the microbes that start the plaque? Câu hỏi rất ok. Về cái bộ não của bệnh nhân Alzheimer thì liệu rằng những cái vi sinh vật này có quan trọng không? Liệu rằng những cái vi sinh vật này có liên quan đến những mảng plaque không, mảng bám không? Yes. Ok, trong não của các bệnh nhân Alzheimer thì vi sinh vật có vai trò, nhưng mà những vi sinh vật nào đã gây nên cái mảng bám này, đúng không? Said Tanzi. The team from Mount Sinai and Arizona State University found some viral suspects by accident. Their study was not hunting viruses. It was looking for new drugs that would target Alzheimer. Cái team này thì cái team của nghiên cứu này thì tìm đến một cái virus ảnh hưởng đến cái tác động đến cái bệnh Alzheimer một cách rất là ngẫu nhiên. Yes. Cái nghiên cứu này thì không nhằm mục đích là đi tìm ra các virus này, Yes. mà chính là tìm ra những cái thuốc mà có thể tác động nhằm mục đích với cái bệnh này. Yes. The researchers were using complex genetic information from hundreds of brains. They wanted to compare differences between people who had died with Alzheimer's and people who had died completely free of Alzheimer's. Các nhà nghiên cứu thì đã sử dụng thông tin di truyền từ hơn là hàng trăm bộ não Yes. để họ so sánh sự khác biệt giữa não của bệnh nhân bị Alzheimer và não người không bị Alzheimer. Yes. The possibility that viruses were around came screaming out at us, said Mount Sinai genetic expert Joel Dudley. He was a leading author of the research published Thursday in the journal Neuron. The possibility. Cái khả năng có cái khả năng của việc bị nhiễm virus, những cái virus nó xung quanh around. Ví dụ liên quan đến Alzheimer, Khả năng những cái virus liên quan đến Alzheimer thì thực sự là chúng tôi lo lắng. Một cái là điều đã nói là này là một cái
người leading cái bà này là dẫn đầu và chỉ đạo cái dự án nghiên cứu. Chỉ một trong những cái tạp chí Neuron. Cái bài báo này, cái công trình nghiên cứu này được công bố trên tạp chí. The team found viral genetic material at far higher levels in the brains of people with Alzheimer's than in normal brains. 2 human herpes viruses, known as HHV6A and HHV7, stood out. Ông này đã tìm ra các cái virus đúng không ạ? Found viral genetic material. Những cái vật liệu di truyền của virus ở trong não của trong não đó. Những người Alzheimer cao hơn nhiều so với người bình thường. Và hai cái virus mà cái ông này ông ấy phát biểu hai cái virus mà thường gặp đó là HHV6A và HHV7. They infect most people during childhood, often with no symptoms, and then lie inactive in the body. Những virus này thì hầu hết là những người chúng ta khi còn bé đều những cái virus này mà không triệu chứng. Sau đó thì chúng sẽ duy trì ở thể không hoạt động ở trong cơ thể. Since 1980, researchers have known that some common bacteria and viruses increased the likelihood of getting Alzheimer's. Năm 1980 thì các nhà khoa học tìm ra một số các thực phẩm virus thì được cho rằng là liên quan đến tăng cái tỷ lệ mắc Alzheimer. Tăng khả năng, tăng nguy cơ mắc Alzheimer. But it was never clear if the germs were bystanders or actively adding to the development of Alzheimer's. Nhưng mà hiện tại thì cũng chưa rõ, thực sự chưa rõ ràng rằng là cái vi khuẩn này thì liệu không hề liên quan hay là lại có liên quan trực tiếp đến sự phát triển của Alzheimer. The new study used computer models to see how the viral genes intervened in human genes, proteins, and plaque buildup. Cái nghiên cứu này thì sử dụng mô hình máy tính để xem là cái gen nào không? Để xem là các cái gen virus. Liệu rằng cái gen virus intervene in human gen. Can thiệp vào. Gen người như thế nào? They found a lot of interactions, suggesting that the viruses could even switch Alzheimer's-related genes on and off. Họ thấy rất nhiều phản ứng mà ở đó thì cái gen của virus thì có thể là liên quan can thiệp vào bộ gen người, làm kích hoạt một ức chế bộ gen. To see if those interactions mattered, the researchers created mice that lack one molecule that the herpes virus seemed to destroy. To see if the interaction mattered. Nếu mà những cái kết nối này quan trọng, để xem cái tương tác này có quan trọng hay không thì người ta tạo ra một con chuột thí nghiệm với cái virus này. That lack one molecule that the herpes virus seems to destroy. Thiếu một cái phân tử mà cái virus này phá hủy, nó tiêu diệt. Thường gây tiêu diệt. Đã thiếu cái phân tử đó là do con virus tiêu diệt. The animals, researchers said, developed more of the amyloid plaques. Trong trường thí nghiệm này thì đã xuất hiện nhiều cái mảng bám hơn.
Keith Fargo directs scientific programs for the Alzheimer's Association. He said the research makes a viral connection to Alzheimer's much more possible. Cái ông tin này của cái hiệp hội Alzheimer này thì cho rằng là cái sự liên kết của cái virus này thì xuất hiện nhiều hơn ở các bệnh nhân Alzheimer. Research make a viral connection. Cái nghiên cứu này. Viral connection to Alzheimer much more possible. Viral connection to Alzheimer much more possible. Tức là những điều này chứng minh rằng thì đã cho thấy rằng cái mối liên quan giữa virus và Alzheimer thì có khả năng cao hơn. Và khả năng cao hơn. Có khả năng nhiều, much more possible. Viral. Tính từ của virus. But, he noted, the study will not affect how today's Alzheimer's patients are treated. Ông này nói thêm rằng ông ấy chú ý rằng cái nghiên cứu này nó không bị quan tâm đến việc là điều trị bệnh Alzheimer như thế nào. Không ảnh hưởng đến cách điều trị bệnh nhân Alzheimer. The National Institutes of Health supported the study. The NIH is now giving money for a new study to see if an antiviral drug can help people who have both mild Alzheimer's and different herpes viruses. Cái tổ chức này thì ủng hộ nghiên cứu này, và tổ chức này đầu tư tiền vào nghiên cứu liệu rằng cái con virus này, thuốc chống virus, cái thuốc kháng virus thì có thể tác động, có thể giúp những người mà bị Alzheimer có thể nhẹ và cảm virus hấp, người có cả hai cái đấy luôn ấy. Just having a herpes virus does not mean you're going to get Alzheimer's, Tanzi said. It may not even have gotten into the brain. Nhiễm cái con virus này thì không có nghĩa là sẽ bị Alzheimer. Cái bà này thì bà nói rằng, cái ông nói rằng là con virus này thậm chí còn không thể tác động đến não. Xâm nhập vào não. But, Tanzi added, the brain was always thought to be a sterile place. That's absolutely not true. Nhưng ông ấy nói thêm rằng bộ não thì chúng ta tưởng là nơi vô trùng, nhưng thực sự là điều này không đúng. Yes, hoàn toàn không đúng thế nào đâu. Ok, finish. Không hiểu về cái câu Não vô trùng.